Quang Chai, cầu thủ ghi bàn cả vào lưới Việt Nam lẫn Thái Lan, gây báo cộng đồng mạng. Quang Chai Yarunongkrang, hay được người hâm mộ Việt Nam gọi vui là Quang Chạy, đang trở thành cái tên gây bão sau trận chung kết Việt Nam, Thái Lan theo một cách không ai có thể ngờ tới. Không phải vì anh là ngôi sao sáng nhất trận đấu, cũng chẳng phải bởi một siêu phẩm để đời, mà bởi Quang Chai đã tạo ra một kịch bản quá trớ trêu. Phút 85, anh ghi bàn giúp Thái Lan vượt lên dẫn 2-1, thắp lại hy vọng về một cuộc ngược dòng sau khi đội nhà đã thua Việt Nam 0-2 ở lượt đi. Nhưng chỉ khoảng 9 phút sau, chính Quang Chai lại khiến tất cả chết lặng. Phút 90+4, trong nỗ lực ngăn chặn pha tấn công của Việt Nam, anh lao vào phá bóng và vô tình đưa bóng thẳng vào lưới nhà. Việt Nam gỡ hòa 2-2, một cầu thủ 2 bàn thắng, 2 khung thành và 2 cảm xúc hoàn toàn trái ngược. Nếu ở phút 85, Quang Chai được xem là người hùng của Thái Lan, thì đến phút 90+4, anh lại trở thành người hùng bất đắc dĩ của Việt Nam. Và trớ trêu hơn nữa, bàn thắng thứ hai của anh lại xuất hiện đúng vào những giây cuối, khi Thái Lan tưởng như đã cầm chắc chiến thắng trong tay. Điều khiến câu chuyện Quang Chai đặc biệt nằm ở chỗ anh vốn là một hậu vệ trái, công việc chính là bảo vệ khung thành chứ không phải săn bàn. Thế nhưng trong trận chung kết này, Quang Chai lại xuất hiện trên bảng tỷ số tới 2 lần, một lần bóng nằm trong lưới Việt Nam, một lần bóng nằm trong lưới Thái Lan. Nếu chỉ nhìn vào thống kê, có lẽ người ta sẽ phải hỏi vui rằng Quang Chai rốt cuộc đang đá cho đội nào. Thái Lan cần bàn anh ghi, Việt Nam cần bàn anh cũng ghi. Một hậu vệ nhưng lại trực tiếp tạo nên những khoảnh khắc quyết định ở cả hai đầu sân. Và chỉ trong khoảng 9 phút, Quang Chai đã đi qua gần như mọi cung bậc cảm xúc mà một cầu thủ có thể trải qua trong một trận chung kết. Nếu làm phim, có lẽ nhiều người sẽ nói đây là tình tiết quá vô lý, nhưng bóng đá không cần biên kịch, nó tự tạo ra những câu chuyện mà đôi khi chẳng nhà biên kịch nào dám viết. Một cầu thủ Thái Lan ghi bàn vào lưới Việt Nam ở phút 85, rồi chính anh lại phản lưới nhà ở phút 90+4. 9 phút đủ để một người từ thiên đường rơi xuống địa ngục, nhưng cũng đủ để biến anh thành nhân vật được người hâm mộ Việt Nam nhớ đến theo một cách rất đặc biệt. Và cộng đồng mạng Việt Nam tất nhiên không bỏ qua cơ hội này. Nếu nhìn theo hướng tích cực, thay vì gọi Quang Chai là tội đồ, nhiều người quyết định dành cho anh một danh hiệu khác, chuyên gia tìm đến mảnh lưới. Bởi trong một trận đấu, Quang Chai chẳng cần quan tâm đó là khung thành của đội nào, miễn là có lưới thì đá. Một số người hâm mộ hài hước nhận xét Quang Chai rất toàn năng trong chuyện tìm đến mảnh lưới, khi lưới nào cũng đá bất chấp. Người khác lại bình luận theo kiểu cực kỳ có lý, ảnh có công đá thủng lưới địch nên anh có quyền đá vào lưới nhà. Nghe qua thì vô lý, nhưng đặt trong diễn biến trận chung kết thì lại khó mà phản bác. Một bình luận khác còn khiến cộng đồng mạng bật cười, ảnh đẹp trai mà còn máu chiến, lưới nào ảnh cũng ghi bàn. Đúng là khi một tình huống trên sân quá trớ trêu, người hâm mộ có thể biến nó thành đủ kiểu câu chuyện. Từ cầu thủ hai đội, tiền đạo bất đắc dĩ cho tới người chuyên ghi bàn vào mỗi khung thành, Quang Chai bỗng nhiên trở thành nhân vật được nhắc đến với một loạt biệt danh vui vẻ. Có người còn đùa rằng Quang Chai hôm nay không cần chọn đội thắng bởi anh đã đóng góp bàn thắng cho cả hai phía. Tất nhiên, phía sau những câu nói hài hước ấy vẫn là một tình huống rất đáng tiếc với Quang Chai. Anh không cố tình phản lưới và cũng chẳng có lý do gì để muốn Việt Nam ghi bàn. Ngược lại, anh đang cố gắng làm đúng công việc của mình. Một hậu vệ nhìn thấy bóng nguy hiểm trước khung thành thì phải lao vào phá bóng. Vấn đề nằm ở chỗ, chỉ một cú chạm bóng không may cũng đủ khiến hướng đi của trái bóng thay đổi hoàn toàn. Vì thế, gọi Quang Chai là tội đồ để tạo drama thì dễ, nhưng nếu nhìn công bằng, anh chỉ mắc một sai lầm đáng tiếc trong lúc đang cố bảo vệ đội nhà. Và cũng chính vì vậy, câu chuyện này không nên được hiểu theo hướng Việt Nam vô địch chỉ nhờ Quang Chai, đó sẽ là một cách nhìn quá đơn giản. Việt Nam đã thắng Thái Lan 2-0 ở trận lượt đi và tạo ra lợi thế cực kỳ quan trọng trước khi bước vào trận lượt về. Khi Thái Lan dẫn 2-1 tại Mỹ Đình, Việt Nam vẫn đang có lợi thế chung cuộc, nhưng điều đáng nói là đội tuyển không hề buông xuôi. Họ tiếp tục tấn công, tiếp tục gây sức ép và tìm kiếm bàn gỡ cho đến tận những giây cuối. Chính tinh thần ấy mới tạo ra tình huống khiến hàng thủ Thái Lan phải xử lý trong áp lực cao. Nói cách khác, Quang Chai là người thực hiện cú chạm bóng cuối cùng dẫn tới bàn phản lưới, nhưng tình huống ấy xuất hiện bởi Việt Nam vẫn đang chiến đấu. Nếu các cầu thủ áo đỏ chấp nhận thua 1-2 ở lượt về và chỉ bảo toàn tổng tỷ số, có lẽ Quang Chai đã trở thành người hùng tuyệt đối của Thái Lan. Nhưng Việt Nam không chọn cách đó, họ muốn kết thúc trận chung kết bằng một kết quả tích cực và cuối cùng bàn gỡ đã đến theo một cách không ai dự đoán. Đáng nói hơn, Quang Chai cũng không phải cầu thủ Thái Lan duy nhất đưa bóng vào lưới nhà trong trận đấu. Trước pha phản lưới của anh, Chachai Bahopat cũng đã có tình huống khiến Thái Lan tự làm khó mình. Điều đó khiến kịch bản trận chung kết càng trở nên khó tin. Thái Lan có những thời điểm ghi bàn và tạo ra áp lực lên Việt Nam, nhưng họ cũng tự đánh mất lợi thế bằng những khoảnh khắc không mong muốn. Đến phút 85, Quang Chai ghi bàn và tưởng như mọi thứ đã được sửa chữa, nhưng rồi phút 90+4, chính anh lại đưa trận đấu về vạch xuất phát. Nếu chỉ nhìn vào khoảnh khắc cuối, người ta có thể dễ dàng nói Quang Chai là người khiến Thái Lan mất chiến thắng. Nhưng nếu nhìn cả trận đấu, câu chuyện phức tạp hơn. Thái Lan đã để Việt Nam tạo lợi thế 2-0 từ lượt đi. Họ phải chơi với áp lực cực lớn ở lượt về và liên tục phải tìm kiếm bàn thắng. Những khoảng trống, những pha xử lý vội vàng và áp lực tâm lý đều góp phần khiến sai lầm xuất hiện. Quang Chai chỉ là người đứng ở vị trí cuối cùng của chuỗi sự kiện đó. Bản thân Quang Chai cũng có một hành trình bóng đá khá đặc biệt. Sinh năm 1996, anh là con trai duy nhất trong gia đình và có một chị gái.
Anh bắt đầu chơi bóng từ khoảng 6 tuổi và cha là người truyền cảm hứng, đồng thời trực tiếp tập luyện cùng anh trong những năm đầu. Đến năm 12 tuổi, Quang Trai bắt đầu tập bóng tại lò trẻ Osofpa trong kỳ nghỉ hè. Trước khi ổn định ở vị trí hậu vệ trái, anh từng chơi nhiều vị trí khác nhau. Con đường bóng đá của Quang Trai không phải câu chuyện về một thần đồng được cả đất nước biết đến từ nhỏ, mà là quá trình từng bước trưởng thành và tìm được vị trí của mình trong bóng đá chuyên nghiệp. Một chi tiết khá thú vị trong hành trình ấy là khoản tiền lương đầu tiên Quang Trai nhận được từ bóng đá, khoảng 8.000 bạc. Anh đã tặng toàn bộ số tiền cho những người trong ban huấn luyện từng trực tiếp đào tạo mình. Điều đó cho thấy phía sau cái tên đang bị cộng đồng mạng nhắc đến vì một pha phản lưới nhà vẫn là một cầu thủ đã dành nhiều năm cho bóng đá và có một hành trình riêng đáng trân trọng. Có lẽ vì thế, Quang Trai không nên được nhớ đến đơn giản như một tội đồ. Anh là người đã chiến đấu đến những giây cuối cùng cho đội bóng của mình. Chỉ tiếc rằng trong khoảnh khắc quyết định, nỗ lực phòng ngự của anh lại tạo ra kết quả ngược lại. Đó là mặt nghiệt ngã nhất của bóng đá. Đôi khi một cầu thủ có thể làm đúng gần như tất cả mọi thứ, nhưng chỉ một khoảnh khắc không may vẫn đủ thay đổi cách người ta nhớ về trận đấu. Nhưng với người hâm mộ Việt Nam, có lẽ câu chuyện này sẽ được nhớ theo hướng vui vẻ hơn. Quang Trai đã trở thành một nhân vật đặc biệt của trận chung kết. Không phải vì anh cố tình giúp Việt Nam, mà vì anh vô tình xuất hiện trong đúng khoảnh khắc mà đội tuyển cần một bàn thắng nhất. Người Việt Nam có thể gọi vui anh là Quang Chải, có thể trêu rằng anh là cầu thủ hai đội, thậm chí có thể đùa rằng anh không phân biệt được đâu là khung thành nhà, đâu là khung thành đối thủ. Nhưng tất cả chỉ là những cách cộng đồng mạng biến một khoảnh khắc bóng đá đầy kịch tính thành câu chuyện vui. Và nếu phải chọn một câu mô tả ngắn nhất về Quang Trai trong trận chung kết, có lẽ đó là Thái Lan cần bàn, Quang Trai ghi, Việt Nam cần bàn, Quang Trai cũng ghi. Không cầu thủ nào muốn có một trận đấu như thế, nhưng chính sự trớ trêu ấy đã khiến Quang Trai trở thành cái tên gây chú ý mạnh sau tiếng còi mãn cuộc. Phút 85, anh khiến người Thái mơ về cuộc ngược dòng. Phút 90+4, anh khiến giấc mơ ấy tan biến. Chỉ khoảng 9 phút, một hậu vệ đã trải qua hai thái cực của bóng đá. Nhưng sau tất cả, điều quan trọng nhất vẫn là Việt Nam bảo vệ thành công chức vô địch với tổng tỷ số 4-2 sau 2 lượt trận. Quang Trai không phải người quyết định chức vô địch, nhưng anh chắc chắn là một trong những nhân vật khiến trận chung kết này trở nên khó quên nhất. Có những cầu thủ đi vào lịch sử nhờ một siêu phẩm, có người được nhớ đến bởi cú cứu thua xuất thần, có người trở thành huyền thoại nhờ một bàn thắng quyết định. Còn Quang Trai có lẽ sẽ được nhớ theo một cách rất khác, một cầu thủ Thái Lan đã ghi bàn vào lưới Việt Nam, rồi vài phút sau lại tự đưa bóng vào lưới nhà. Khép lại một trận chung kết đầy cảm xúc, xin chúc mừng đội tuyển Việt Nam đã bảo vệ thành công ngôi vô địch sau 180 phút đầy kịch tính trước Thái Lan. Đây là phần thưởng xứng đáng cho một tập thể đã chiến đấu đến những giây cuối cùng, không buông bỏ ngay cả khi bị đối thủ dẫn trước ở trận lượt về. Với người hâm mộ Việt Nam, đêm Mỹ Đình vì thế trở thành một đêm đáng nhớ, nơi niềm vui chiến thắng, những khoảnh khắc nghẹt thở và cảm xúc vỡ òa vào nhau. Còn với Quang Trai, Mỹ Đình có lẽ sẽ là nơi anh chẳng bao giờ quên. Một đêm anh ghi bàn giúp Thái Lan nuôi hy vọng, rồi lại vô tình phản lưới nhà để Việt Nam gỡ hòa. Chỉ trong vài phút, anh trải qua đủ mọi cung bậc cảm xúc của bóng đá, từ người hùng trở thành nhân vật đáng tiếc nhất trận đấu. Nhưng đó cũng là bóng đá, nơi chỉ một khoảnh khắc có thể thay đổi tất cả. Việt Nam nâng cúp, người hâm mộ mở hội, còn Quang Trai rời Mỹ Đình với một kỷ niệm có lẽ đặc biệt nhất trong sự nghiệp của mình. Một kỷ niệm buồn vui lẫn lộn, nhưng chắc chắn sẽ còn được nhắc lại rất lâu.